suy sụp nhanh. Và làm như thấy đi Protos, Potam, Vibra. Tout à fait. Donc là, ça c'est un peu le cas particulier dont on a parlé tout à l'heure. C'est donc effectivement le cas où on ne rentre pas dans les critères habituels des RATs. Là, on part vraiment sur la tumeur, l'extension intravasculaire. Như vậy thì trường hợp đó thì mình không có xếp vào cái bảng phân loại LIRAS này, thì vì là mình có cái nhóm đặc biệt thì mình sẽ xếp vào cái loại này, tức là u ở trong tĩnh mạch. Et donc effectivement, c'est la classification qu'il faut utiliser, c'est LR-TIV, c'est tumeur in vein, tumor in vein. Tức là đây là một cái trường hợp là đặc biệt, tức là u trong tĩnh mạch như vậy là chắc chắn là ác tính. Ça c'est un cas particulier. Tức là cái theo cái từ tiếng Anh là u trong tĩnh mạch giữa, tức là đây là huyết khối u trong tĩnh mạch giữa xâm lấn vào trong tĩnh mạch giữa. Cas suivant, c'est un patient qui présente un nodule de 20 mm, qui est connu pour avoir une cirrhose. Qu'en pensez-vous? Một ca tiếp theo thì bệnh nhân nam 66 tuổi có xơ gan do rượu, thì có một cái tổn thương nhằng độ đó được kích thước là 20 mm. Thì mọi người nghĩ thế nào? Đây là T1 xóa mở trước tiên, đây là T2 xóa mở, đây là T1 sau tiêm thì động mạch và đây tĩnh mạch. Ça c'est très classique. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui veut répondre ici? Ainsi que cette lésion cirrhose auto-artérielle appartient au groupe Washing, avec la taille à partir de 20 mm, avec notre critère c'est la cartine positive et le wash-out positif, donc deux autres critères majeurs. Au total c'est la rate 5 sans nécessaire savoir les autres critères mineurs. Parfait, c'est ça. Donc c'est nickel. Effectivement, là c'est typique, c'est typique. Nodule hypervasculaire, wash-out, imposition de capsule, plus de 20 mm. Voilà, on a les critères. Effectivement, le signal T2 aussi, mais bon, ça ne rentre pas dans ces catégories-là, puisque c'est déjà la RAD 5. Il n'y a pas besoin d'avoir des critères mineurs là, dans ce cas. Như vậy thì bác sĩ Linh trả lời hoàn toàn chính xác, tức là cái này là Linh sẽ ra đặt tăng điểm hình của HCC rồi. Có một cái tiêu chuẩn phụ khác nữa là tăng tín hiệu dạng mô đặc ở trên T2, nhưng mà nó cũng cần quan trọng nữa là vì là những cái này là đủ để lá đặt tăng rồi. Donc effectivement ici, là ça serait tout simplement ici.
plus de 20 mm, hyperartériel, plus de 20 mm, avec deux critères, et ainsi. Thì mọi người nhìn lại cái bảng thì nó rơi vào nhãn có wash in mà từ 20 mm và có hai cái hướng chính thì nó rơi vào cái góc là lái đặt nắng rồi. Alors ça, c'est un de mes premiers dossiers quand j'étais interne. C'est un patient, 46 ans, c'était une surveillance de CHC, surveillance de cirrhose, pardon. Du coup, on avait sur un foie qui est complètement dysmorphique, et puis on avait un nodule ici, hypo-T1, hypo-T2, pardon, hyper-T1 et hyper sur le temps artériel. Thì đây bên sang một cái cá khác thì ông nói cá đây là ông làm từ hồi là những năm đầu tiên của nồi rũa. Thì đây là một bệnh nhân 46 tuổi theo dõi là trong bối cảnh là có xơ gan, có một cái tổn thương nhầm nốt ở cái hạt thông phi tạm ở vùng vom gan kích thước 17 mm. Thì trên các thủy xung ở đây là mình thấy là cái gan là có cái bất thương bên hình thái do cái xơ gan cũng rõ rồi, đường bờ này hạt thông phi một phi đài. Cái nốt tổn thương trên thủy xung T2 thì nó sẽ giảm tín hiệu nó nằm ở đây, và cục cái nốt này trên T1 trước tím thì nó tăng tín hiệu, và T1 thì động mạch tăng tín hiệu. Alors, pour avancer, qu'est-ce que vous proposez pour un petit peu savoir ce que c'est ce nodule? Donc il faut faire une soustraction, et la soustraction ne montrait pas d'hypervascularisation. Như vậy thì ở đây mình thấy cái chuỗi xung T1 trước tiêm và sau tiêm ở thi động mạch nó đều tăng tín hiệu hết, thì mình phải làm là cái xóa nền, và ông trả lời là cái xóa nền thì cho thấy là không có hình ảnh là tăng từ máu giữa hai cái này, nó không còn ngưỡng thuộc. Donc comment ça s'appelle? Un nodule sur un foie cirrhotique, un nodule en hyposignal T2, hypersignal T1, non vascularisé. Như vậy thì mọi người nhớ lại, nếu mà trên một cái bối cảnh là xơ gan mà có một cái nốt tổn thương mà tăng tín hiệu tự nhiên trên T1, giảm tín hiệu trên T2 và không ngậm thuốc, thì đó là nốt loại gì? Là gì? Parfait. Donc ça c'est un nodule dysplasique typique, bien sûr. Donc c'est classé l'ARADS 2. L'ARADS 2, ça veut dire que c'est bénin, mais que l'on doit le surveiller parce qu'il est à risque de se transformer. Như vậy thì giống như mọi người đã trả lời chính xác, tức là cái nốt này sẽ là cái nốt loạn xạ trên nền xơ gan, và loạn xạ này thì mình sẽ xếp phân độ là lai đặt 2, tức là thuộc về nhóm tổn thương lành tính, nhưng mà cũng cần phải theo dõi vì nó có nguy cơ là chuyển dạng ác tính. 6 mois plus tard, on refait une IRM pour ce patient, parce qu'il y a un nodule dysplasique, il est donc à haut risque de faire un CHC. Et donc, qu'est-ce que vous en pensez? Thì như vậy là cùng cái bệnh nhân đó mà mình theo dõi, do mình đã nói đấy là đặt 2 là mình phải theo dõi, thì theo dõi bệnh nhân đó 6 tháng sau thì mình chụp lại thì mình thấy cái nốt như vậy. Mọi người thấy thế nào? Voilà. Bon, donc, vous avez vu que c'était le nodule dans le nodule, effectivement. Donc le nodule dans le nodule, vous voyez, il est en hypersignal T2 tissulaire, alors que le reste de la lésion est en hyposignal. Le nodule dans le nodule, il est en hyposignal T1, il est hypervasculaire. Et ici, vous voyez, il reste hyper dans les phases portales plus tardives. Thì như vậy là mình thấy cái hình thái của cái nốt nó đã thay đổi. Lúc trước thì nó sẽ giảm toàn bộ trên T2 và tăng tín hiệu tự nhiên trên T1, thì bây giờ nó có một cái hai thành phần khác nhau trong cùng một cái nốt. Cái nốt phía ngoài ở đây thì nó sẽ có cái thành phần là tăng tín hiệu tự nhiên trên T1, nhưng mà một phần như cũ vậy, nhưng mà cái phần còn lại ở trung tâm này nó sẽ trở nên là giảm tín hiệu trên T1, và chính cái phần giảm tín hiệu trên T1 này á, tăng trên T2, cái nốt ở phía ngoài là đây này, hơi khó nhìn một chút, nhưng là đây phần ngoài, đây là cái phần mà nó mới xuất hiện đây là tăng T2, giảm T1, và nó ngậm thuộc ở thi động mạch ở đây. Donc maintenant, on va faire la classification, l'ARADS sur ce nodule. Như vậy là nó thay đổi cái hình thái và cái tính chất, mình sẽ xếp loại lại cái lai đạn ở đây.
Donc il faut prendre tout le nodule, hein, pas que le nodule dans le nodule, c'est toute la lésion, donc c'est 17 mm. La lésion, ouais, pardon. Và như vậy khi mà mình có cái hình ảnh là tổn thương mà dạng nổ, trong dạng nổ như vậy thì mình tính là mình phải tính toàn bộ cái kích thước của toàn bộ cái nổ bên ngoài, chứ không phải là cái nổ không nghi ngờ gì trong đó. Thì kích thước toàn bộ của cái nổ đó là 17 mm. Donc si on prend les nodules, si on prend les critères Lairat, là typiquement on est face à un nodule qui est hypervasculaire, qui fait entre 10 et 19 mm. Như vậy thì cái thành phần mà mới xuất hiện đó nó ngậm thuộc là dạng trên T1 và nó ngậm sau khi tiêm thì nó sẽ rơi vào cái nhóm là có vaccine ở đây, và kích thước của nó 17 mm thì nó sẽ rơi vào cái khoảng này. Et combien de critères majeurs d'autres? Và mọi người định xem thử là có bao nhiêu tiêu chuẩn chính còn lại, có wash out hay là không, có vỏ bao hay không, và thử có thay đổi ý nghĩa hay không. Est-ce qu'il y avait un washout? Est-ce qu'il y avait un washout entre cette partie-là et cette partie-là? Non? Ça reste en hypersignal. 5 minutes. Donc il n'y a pas de lavage, on n'a pas de capsule, donc on n'a pas de critères majeurs en fait. Như vậy thì ngoài cái tính chất là wash in thì ở đây mình thấy là nó không có wash out, không có vỏ bao, thì như vậy là nó sẽ rơi vào cái nhóm, còn nó sẽ không có các cái tiêu chuẩn chính đó. Donc si on s'en tient uniquement avec les critères majeurs, cette lésion, elle serait classée par ici, quoi. Donc hyperartérielle, entre 10 et 19 mm, il n'y a pas de washout, pas de capsule, R3. Thì nếu như vậy thì mình sẽ xếp vào nhóm là lai rạch 3, có wash in 17 mm, không có kèm theo các cái tiêu chuẩn chính còn lại. Donc si on utilisait l'ancienne classification, cette lésion elle aurait été considérée comme probabilité intermédiaire, ce qui est complètement faux, parce que c'est clairement un nodule dans le nodule, donc c'est clairement un CHC de forme précoce. Donc là, il faut utiliser le critère mineur, qui est le critère nodule dans nodule. Như vậy thì nếu mà theo cái phiên bản mà lai rạch mà cụ chỉ tính đến cái tiêu chuẩn chính thì nó sẽ dừng lại ở ngang mức là mình xếp là lai rạch 3. Mà ông thấy như vậy thì nó không có phù hợp, là tại vì cái hình ảnh mà trên sơ gan một cái tổn thương dạng nổ sau 6 tháng xuất hiện hình ảnh là nổ trong nổ thì nó rất là phù hợp đến với cái HCC và giai đoạn sớm. Thì trong cái phiên bản mới của lai rạch mình sẽ áp dụng thêm các cái tiêu chuẩn phụ, và cái tiêu chuẩn là có hình dạng là nổ trong nổ. Donc en pratique, là le nodule ici était en hyposignal T2, hyper T1, et ça c'est pas, c'est un nodule dysplasique, là c'est l'ARAT 2, mais il est ensuite devenu hyper T2, hypo T1, hyper artérialisé sans washout. C'est l'ARAT 3 plus 1, critère mineur. Critère mineur c'est nodule dans nodule, et donc ça fait 3 plus 1, 4. Thì như vậy là giống như hồi nãy mình nói cái hình ảnh cái xét nghiệm của 6 tháng trước mình xếp là lai rạch 2 là do là cái nổ loạn xạ, nhưng mà sau khi 6 tháng chụp lại thì mình thấy xuất hiện cái thành phần là nổ trong nổ, và cái thành phần nổ khi trong đó nó có tín hiệu là có wash in, và mình tính ra được lai rạch 3, nhưng mà tiêu chuẩn phụ kèm theo ở đây là có hình ảnh là nổ trong nổ, thì nó được tính tăng lên thêm một bậc, và từ 3 lên 4 và kết luận là lai rạch 4. Donc voilà, on est sur cette zone-là, le nodule effectivement, dans le nodule dysplasique. Mọi người nhìn lại thì sơ đồ hình ảnh cái quá trình hình thành cái nhấn là dạng nổ, và nhấn HCC bên trong cái nổ loạn xạ ở đâu. Et donc c'est très intéressant de connaître cette forme-là parce qu'elle est de bon pronostic et elle peut être tout à fait accessible à un traitement, notamment les traitements percutanés, qui marchent très bien. Cái việc nhận biết ra cái tổn thương mà HCC dạng nổ trong nổ này nó rất là quan trọng, có ý nghĩa,
là vì cái thể mà nốt trong nốt này là cái tương ứng với cái tổn thương HCC ở giai đoạn sớm, và nếu mình có thể chẩn đoán sớm và phát hiện thì mình các cái điều trị can thiệp tại chỗ giống như là đốt con sóng cao tầng thì nó sẽ rất là hiệu quả. Et donc vous voyez qu'il y a une différence significative de survie entre les patients qui ont le nodule dans nodule apparence, le nodule dans nodule, CHC de forme nodule dans nodule, et puis les patients qui ont des CHC mais sans nodule dans nodule. Donc vraiment, il y a une importance très fondamentale de bien diagnostiquer cette forme-là, parce que si on la traite, les patients ont une survie très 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 bonne. Thì ở đây có một cái nghiên cứu là so sánh cái thời gian sống con của những cái bệnh nhân mà bị HCC, nhưng mà đây là thể nốt trong nốt và đây là cái thể không phải là nốt trong nốt, thì mình thấy là nếu cái thể mà nốt trong nốt nó mình được phát hiện sớm và điều trị RF sớm thì thời gian sống con của họ kéo dài rất là tốt so với cái nhóm còn lại. Et puis donc on peut aussi le voir au scanner, vous voyez ce nodule sur un fossile érotique, ce nodule hypodense au sein duquel on voit ces petits nodules hypervasculaires. Et là vous faites le contrôle post-RF et la lésion disparaît. Thì đây là một cái ví dụ, một cái tổn thương mà nốt trong nốt HCC ở cái giai đoạn sớm, sau đó bệnh nhân này là đã được đốt sóng cao tầng RF và kiểm tra lại sau khi đốt thì mình thấy là cái thành phần mà tăng sinh mạch đồng ngậm thuộc mạnh là nó đã biến mất. Alors, cas suivant. Mình sang ca tiếp theo. 67 ans, patient qui est connu pour une cirrhose hépatite B. C'est une lésion qui fait 4 cm. Et donc j'aimerais bien savoir ce que vous en pensez. Một ca khác là bệnh nhân nam 67 tuổi, cũng nằm trong cái bối cảnh là xơ gan là do HPV, nên mình có một cái tổn thương là đo được là khoảng 4 cm. Mọi người đánh giá cái tổn thương này thế nào? Đây là có dòng zoom. D'accord. Ok. Donc effectivement, c'est ça, c'est angiome. Parce que c'est donc là les critères. Mais parce que Tan elle est maligne. Donc effectivement, c'est une lésion qui est clairement en hypersignalité 2, comme le liquide cérébrospinal. Et puis sur les phases artérielles, eh bien, sur les phases injectées, il y a une prise de contraste en mode périphérique. Et donc un remplissage de la périphérie vers le centre. Et ça, c'est complètement typique d'un angiome. Et ça ne sert à rien de commencer à faire des classifications d'ARAT, c'est angiome, lésion bénigne. Surtout, ne pas surveiller les angiomes. Thì đây là một cái trường hợp điển hình của một cái nhánh u máu. Là vì nãy giờ mình tính lá đặt nhiều quá, cho nên là nhiều khi mình lại quên, cứ thấy một khối là bắt đầu tính wash in wash out, mà mình quên mất cái nhìn một cách tổng thể, thì mình thấy cái tổn thương này nó tăng tín hiệu mạnh ở trên T2 gần với dịch là tụy, nó tăng tín hiệu trên diffusion. Và khi động mạch rồi cái tính chất ngậm thuộc của nó cũng điển hình về u máu, có thể ngậm thuộc ngoại vi giảm độ và lan dần vào trung tâm, tăng dần vào thì buộc. Thì cái này là phù hợp về hoàn toàn một cái angiome và xếp loại là lai rạch 1, chứ không cần phải tính toán gì cả. Và rồi khi mà mình đã chẩn đoán là angiome rồi á, thì không cần phải theo dõi nữa. Donc angiome R1. Alors, cas compliqué. Cả phức tạp hơn có ai nhận không? Alors, c'est un patient qui a plusieurs nodules. Dans un contexte de cirrhose, donc hépatite B. Một trường hợp khác là bệnh nhân nam 47 tuổi,
có một cái tổn thương nhầm đột trong bối cảnh là có bị xơ gan, là HPV. Vous avez le temps artériel. Là, vous avez le temps portal. Après, là, c'est un 5 minutes. Et là, c'est une séquence 20 minutes avec le primoviste. Et là, vous avez la diffusion. Et la cartographie ADC montrait une périphérie en hyposignal. Voilà. Alors. Ở đây mình thấy là thi động mạch, tổn thương thi động mạch ở đây thì tĩnh mạch, đây là thì và đây là thì nguồn 5 phút. Đây là 5 phút, đây 20 phút. Đây 20 phút với cái thuốc mà các đối công tư bay tiếp qua mật ấy. Và cái này là diffusion. Ở đây không có hình ADC nhưng mà ADC là nó giảm tín hiệu tương ứng với cái vùng này. Sẽ xếp loại bao nhiêu? Alors, est-ce qu'il y a quelqu'un qui veut se risquer à répondre à ce dossier? Facile. Très très dur, hein. Ouais. Ouais. Oui. Oui. Ok. Ouais. Tout à fait. Donc, tout à fait. Donc c'est exactement ça. Donc, Dạ thưa thầy, là em thấy là tổn thương này là có wash in và có tăng tín hiệu trên thì động mạch, có wash out, có hạn chế không thải thuốc qua đường mật, có hai triệu chứng phụ là không thải thuốc qua đường mật và có hạn chế cấp tóm, nên là các thứ cái này chắc khoảng trên 20 nên suy ra là rất năm. Dạ có thì cũng chính là wash in trước là trên 20 với lại có wash out. Chính là tổng cộng 3 cái chính. Nhắc lại là mấy bạn nó về hoạt động á, tôi chụp điểm hết rồi, máu cũng tí hoạt động đấy cái ai Vous dites 5. Pourquoi pas. Mais il y a quelque chose qui ne va pas dans ce dossier. Il y a des choses qui ne vont pas. Quand vous regardez le dossier, là, vous voyez, vous avez pris des critères à l'AIRAT, très bien, vous les avez appliqués, vous tombez sur une lésion qui est au moins 4, voire 5, pourquoi pas. Mais regardez, ne pensez plus aux critères d'AIRAT, regardez la lésion.
Est-ce qu'il y a des choses qui ne vont pas pour un CHC? Mọi người nói chung là đã nắm thì ông nói là cũng có thể, nhưng mà mọi người nhìn một cách tổng thể lại bỏ tạm thời bỏ qua HCD, bỏ qua lai đá thì nhìn một cách tổng thể thì có cái đến này có cái gì đó nó không được ổn, không hơi là chỗ nào. Peut-être il y a pas un effet de masse majeur, mais